Làm cách nào để một giọt nước không tan biến đi? Tôi đã dành rất là nhiều thời gian để suy nghĩ về sự sống và cái chết. Tôi nhớ như in câu nói của mẹ tôi: ranh giới giữa sự sống và cái chết chỉ cách nhau bởi một hơi thở. Có lần nhìn thấy đám cỏ dại mọc trên một tầng chung cư bỏ hoang, tôi đoán tụi nó rồi sẽ héo tàn sớm thôi. Không có đất, không có dưỡng chất thì làm sao mà sống nổi. Và sau đó 2 đêm, đợt mưa lớn kéo đến. Kết quả là tụi nó vẫn sống. Không chỉ vậy, tụi nó còn tươi tốt hơn nữa. Hình ảnh đó, giây phút đó, tôi cảm nhận được cái gọi là sự sống. Đấu tranh để được sống và vươn lên để giành lấy sự sống. Tôi nghĩ nếu không có những trận mưa kia, nắng gắt liên tục thì tụi nó sẽ ra sao? Tôi lại nghĩ có phải do ý chí muốn sinh tồn đó đã thấu cảm cả trời xanh. Hơi thở, sự sống, cái chết và cả sự hồi sinh. Nhỏ bạn tôi hay nói về loài chim phượng hoàng, vì nó bảo loài chim ấy đại diện cho sự tái sinh. Nó kể mỗi khi mệt mỏi, kiệt sức, chim phượng hoàng ấy chọn cách tự sát bằng việc thiêu mình cháy, nhổ hết lông, đập mỏ vào đá. Từ đó tái sinh lại trong đống tro tàn, nhanh hơn, mạnh mẽ hơn so với phiên bản cũ rất nhiều lần. Nếu có tồn tại loài phượng hoàng, không biết rằng liệu khi lựa chọn cái chết, phượng hoàng có thực sự sợ hãi, và những đám cỏ kia lúc biết mình cận kề với cái chết cũng có sợ hãi. Mỗi người với mỗi nỗi sợ khác nhau. Sợ thất bại, sợ nghèo túng, sợ gièm pha, sợ xấu, sợ già và sợ cái chết. Và tôi đang ở trong giai đoạn nào? Có người từng nói với tôi, khi con ý thức được hơi thở ở hiện tại, con sẽ sống khác đi. Từ giờ ấy, tôi trăn trở nhiều về hơi thở. Trải qua những giai đoạn khắc nghiệt của cuộc sống, tôi đang tự hỏi, đánh mất sự ý thức về hơi thở và bỏ quên chính mình có làm mình chết dần trong cái gọi là sự sống? Cảm nhận và ý thức hơi thở có được gọi là sự kỳ diệu, hay nó đã ở đó như nó đã là, còn ta thì bị cuốn trôi đi quá xa bởi những thứ lung linh ngoài kia mà lãng quên đi sự thật đó? Mưa, mùi hoa mận, mùi đất, lạnh và ẩm ướt. Thật quen thuộc, cảm nhận rõ được từng thứ, và tôi đang thấy chúng cũng có hơi thở của sự sống. Tôi luôn dặn lòng rằng nguồn sống bắt đầu từ hơi thở. Tự dưng tôi lại nhớ đến câu hỏi ấy. Làm cách nào để một giọt nước không tan biến đi?